được chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một chương trình talk show kết hợp với truyền hình thực tế, mà ở đó chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe rất là nhiều những cung bậc cảm xúc khác nhau đến từ những câu chuyện thú vị của chính cô gái vô cùng duyên dáng và xinh đẹp của chúng ta ở bên đây. Cái điều đặc biệt ở chính cô gái này là họ đôi khi là những người rất là mới và họ sẽ đến đây những làn giọng mới khác nhau. Như ngày hôm nay chúng ta có Quỳnh Chi là một cô MC rất là xinh đẹp. Xin chào Quỳnh Chi. Chúng ta cũng có Ly Kim Cương là một ca sĩ của nhóm Lam. Xin chào. Chào đón sự quay trở lại của Gia Linh, cô nàng 21 tuổi rất là dễ thương của chúng ta. Bên cạnh đó chúng ta còn có hai chàng trai cũng vô cùng điển trai và họ sẽ là những người đưa ra những luận điểm, những phản biện về những câu chuyện của các cô gái. Đó chính là Gia Nguyễn và B-Max. Và ở mỗi số chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ một chàng soái ca đến từ rất nhiều lĩnh vực khác nhau, và anh chàng ấy sẽ chia sẻ những cái câu chuyện tình yêu của đời mình đến tất cả quý vị. Và ngày hôm nay anh chàng đó chính là Hoàng Rapper. Wow. Xin chào anh. Hình như nó sai sai phải không ta? Mình có thể bỏ cái gì soái ca Đúng rồi ra đó. không Bảo? Không, Quá sai luôn. thật ra soái ca nó có nhiều định nghĩa, nó không chỉ là ngoại hình thôi anh à. Nó là người đàn ông của gia đình. Chúc mừng anh. Dạ. Yeah. Nhưng mà tự nhiên nắm tay nhìn chặt quá vậy. Em nắm anh chặt hơn đó. Ồ vậy hả? Chứ đầu tiên xin được chúc mừng anh Hoàng khi đã có thêm một bé nhỏ nữa. Gia đình lúc nào cũng hạnh phúc, lúc nào cũng đầm ấm mà. Không biết là dự định sắp tới của anh là sẽ như thế nào ạ? Anh có thể chia sẻ với tất cả mọi người ở đây không ạ? Dự định sắp tới của Hoàng là chừng nào có con gái thì mới ngưng. Thiệt luôn á? Thiệt. Chắc chắn luôn á? Chắc mà. Thế còn sự nghiệp thì sao? Đương nhiên sự nghiệp phải gầy dựng cho thật là vững chắc để có thể có được ít nhất là tả và sữa để chăm lo cho đội bóng. Rồi thôi thì chúc anh có được thật nhiều sức khỏe, sự nghiệp luôn thành công và sẽ sớm có bé gái anh nhé. Cảm ơn bạn rất nhiều. Rồi. Chào các người đẹp. Chào các người đẹp. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có một chủ đề mà Bảo nghĩ là chủ đề này là phải nói rằng 3-4 tập hay thậm chí là 10 tập cũng được nữa. Bởi vì đó chính là lý do vì sao mà chúng ta chia tay. Trời ơi. Nhưng mà anh có chia tay bao giờ trong cuộc đời của mình chưa? Dạ có, đầy nhiều á. Bị động cũng có, chủ động cũng có. Wow, thế thì ngày hôm nay chúng ta sẽ có rất là nhiều điều để nói chuyện với nhau đúng không ạ? Rồi, chúng ta đến với câu chuyện đầu tiên của ngày hôm nay. Anh dám phá game em cho anh ở lại luôn. Cái này hơi khó hiểu nha, tôi cần gặp gỡ nhân vật đầu tiên ngày hôm nay đó là ai à? Xin chào Thanh Tú. Trời ơi, anh dám phá game em là như thế nào không Tú? Nghi lắm. Mê chơi game đúng không? Thật ra thì cái câu chuyện này là hồi em còn đi học. Và cái lúc mà em đi học thì em rất là thích chơi game như là Liên Minh Huyền Thoại. Nên là cứ mỗi lần mà vừa xong ra về được nghỉ trưa là em với bạn trai em bay ra đi quán net chơi đi anh. Ra quán net chơi đánh game anh ơi. Xong rồi cái bình thường thì em hay đi support hỗ trợ cho ảnh là AD thì mình cũng kiểu hỗ trợ cho nhau. Em nói thuật ngữ nào mà tụi anh dễ hiểu hơn được không? Cái đó đi chơi á. Đó là em ví dụ là hay đi giống như là đi hỗ trợ bạn trai em. Xong rồi tự nhiên một ngày cái gì cái đầu ổng có vấn đề hay sao á. Xong rồi cái tự nhiên cái ổng bỏ em đi một mình luôn, xong ổng để em bị giết bị chết mấy lần luôn. Xong rồi cái em hỏi ủa anh bị sao vậy, sao anh không bảo vệ em. Xong rồi cái anh thích đó, cái em đứng dậy em tắt CPU luôn. Em tắt CPU xong em ra cái anh Từ trả tiền đi, em đi về. Bây giờ em làm rạn cái tình cảm quá. Chia tay luôn hả? Nhưng mà cái câu chuyện chia tay là ở đâu? Dạ chia tay là bởi vì ảnh làm em chết nên em đi về. Oh man. Dạ. Mà đem pháo tay cho Thanh Tú đi à? Dạ. Ôi sữa. Cái này là yêu game. Ủa chỉ gì chơi game thôi đó hả? Hay là game thủ thường vậy ta? Có khi nào là game thủ vậy Mà không hả? chị phải đặt ở trong tình thế của em chị mới hiểu, chị chơi game mới hiểu. Thì đó, mà chị đang hỏi ức chơi game. chế lắm, chị kiểu mình đi mình hỗ trợ cho người ta mà tự nhiên cái để cho mình chết cái mình bị tức lắm, mình Ủa gì tức rồi là không cuối chịu cùng nổi. là em yêu game hay em yêu bạn trai em? Em cũng không biết nữa. Oh wow, em cũng không biết là em yêu bạn trai em hay là yêu game nữa hả? Kỳ vậy? hả? Có bao giờ em rơi vào tình Chơi trạng game là em thì mê có game sao? em bỏ người yêu chưa? Em không dám chuyện đó xảy ra đâu. Không dám. Đây chính là một trong những tác hại của việc chơi game, chơi nhiều quá ảnh hưởng đến não. Trời ơi cái gì vậy trời? Có mùi con nít ở đây nè. Thì đó là thời học sinh mà anh. À đâu có gì sâu đậm lắm đúng không? Cái gì? Dạ. Gà gì? Gà bông. Gà bông, À gà bông. dễ thương ha. Vậy là em tuổi mới học nghe, trò gà đó. bông. Tự nhiên tôi hùng trò anh biết không anh? Rồi. Rồi sao B-Max em thấy Tú thì sao em? Anh sợ em rồi. Thì anh em cứ làm
làm gì anh đâu mà anh sợ em. Anh sợ em về cái cách chia tay của em đó. Nhưng mà đó là hồi xưa Còn chơi game không? Bây giờ lớn Có, rồi. có, Bây giờ em còn chơi game không? lâu lâu em rảnh em chơi. À vẫn còn chơi game kìa mà. Bây giờ em có người yêu không? Không em Không, vậy thì được, hiểu không? Chứ không thì anh sẽ phải nói chuyện trực tiếp với bạn trai em qua thống truyền hình. Quỳnh Chi thấy như thế nào? Tú là một câu chuyện gợi cho Chi nhớ lại cái khoảng thời gian cấp 3. Chị chơi game luôn hả? Chứ không chơi game. Chứ không chơi game nhưng mà tự nhiên Tú làm cho chị nhớ tới cái thời đúng là dùng từ gà bông á. Lúc mà nhìn bị bỏ từ đó đến giờ luôn. Trong là năm học lớp 10. Năm học lớp 10 thì mình có một cái quen, cái anh đó cũng là hot boy trong trường á. Và anh đó cũng đeo mắt kiến giống Bảo này nè. Tại vì cái style của trong cấp 3 đó là em rất là thích những anh mà đeo mắt kiến. Và hơn mình 2 lớp, tức là học lớp 12. Thì anh rất là dễ thương luôn, rất là hiền, rất là chiều, rất là cưng mình. Nhưng mà cái lý do chia tay thì vô cùng lãng xẹt. Mà mình bây giờ mình không bao giờ mình quên được cái kỷ niệm đó. Đó là một cái người bạn thân của ảnh gọi điện cho mình, hỏi mình là em xếp bạn anh á, thằng bạn anh á ở vị trí nào trong lòng của em. Thì mình nhớ lúc đó là mình rất là thiệt thà. Đến bây giờ mình nói vậy thôi, mình nói dạ em xếp ba má em đầu tiên. Sau đó là đến em gái với chị gái em. Sau đó là đến con mèo nhà em. Rồi sau đó là đến ảnh. Thì mình trả lời là chia tay. Tại vì trẻ con mà nên nghĩ là thôi chứ ông này ổng bị gì, ổng mất tiêu thì mình kệ luôn. Mà sau này chị mới biết đó là vì ổng nghe mình nói là mình xếp ổng con mèo, thế là ổng bị tổn thương. Trời ơi. Ổng đợi mình sẽ gọi điện cho ổng hay là như thế nào đó, kiểu quan tâm là tại sao anh im lặng. Xong mình cũng im luôn. Thì mình cũng im lặng, thì mình cũng lo học bài, lo làm bài. Không biết là anh có coi chương trình này không ta? Anh tên gì nói đi để bảo mệnh coi. Không phải, nhưng mà nếu mà anh có coi thì em thiệt là em tiếc lắm. Tại vì anh là đứa mình không đi đến đâu hết, mà cũng do là mình ngày xưa mình vô tư. Đó rõ ràng là cái sự rất là dễ thương của cái tình yêu thời học trò, đúng không? Đôi khi là chỉ giận hờn vu vơ một cái thôi là có thể chia tay nhau. Rồi xin được cảm ơn Thanh Tú, cảm ơn Quỳnh Chi. Thấy vui vui. Câu chuyện thứ hai, chia tay vì quên gọi điện hỏi thăm. Ồ, cái này là của ai vậy? Trách móc. Ai mà có nhu cầu nâng niu chăm sóc dữ vậy? Nhưng mà tới mức chia tay. Mọi người là câu chuyện của Nhã. Rồi xin mời Kim Nhã, con nàng VJ rất là dễ thương. Em khó tính vậy. Đầu tiên cho em hỏi ở đây là mấy anh trai á, có thích được bạn gái hay là người yêu của mình gọi điện thoại hỏi thăm không? Thích chứ. Có chưa? Thích đó đúng không? Thì cái tình yêu này thì nó lớn hơn gà bông một chút xíu là lên. Dạ đúng rồi. Thì lúc đó bạn trai này của em á là hay cái kiểu là rất là hay mỗi ngày sẽ đợi điện thoại em gọi về để hỏi thăm bạn ấy. Thế em không nhớ hồi đó đi học á thì học ở trường điện ảnh là học sáng chiều. Thế mình học nhiều khi mình mệt quá mình cũng quên. Và quan trọng là sinh viên mà điện thoại nhiều khi là chỉ có mấy chục ngàn trong đó thôi. Tức là vấn đề là tại vì trường đó nhiều trai đẹp quá đúng không? Cho nên quên đúng không? Hồi đó chưa biết mê chạy. Thôi giờ biết rồi hả? Giờ biết rồi, đúng rồi. Đúng rồi. Em đến rồi, chúc mừng em. Thế xong rồi mình hết tiền điện thoại. Thế mình cũng quên chưa nạp tiền, thế là mình quên luôn cái chuyện mình sẽ gọi về cho người ta. Thế là ngày hôm sau nhận được điện thoại. Alo, tại sao em không gọi điện về cho anh? Em hết tiền điện thoại, mình chia tay đi. Gặp tôi chia luôn đi, chứ còn làm như đàn ông gia trưởng. Sao kỳ vậy ta? Đáng lẽ là con trai phải hỏi thăm con gái chứ. Đúng Cái xong lúc đó em cầm điện thoại gì nè. Trời, giống như là mọi thứ rung động hết luôn á, em nghe tích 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 tích. Rồi em một cái em cúp mấy cái bông. Rồi xong Không luôn. nuối tiếc gì hết. Dạ. Không nuối tiếc gì hết. Không nuối tiếc. Được. Xong mà quen nhau bao lâu? Hai người quen nhau bao lâu trước đó? 2 năm. Trời ơi, làm gì mà dễ dàng. Chia tay vì một cuộc điện thoại á. Kỳ cục hơn. Bởi vậy em Trước đó có cái quá trình là không gọi nhiều lần trước đó chưa, hay đó là lần đầu không, tiên ngày luôn? nào cũng gọi. Tại Mới vì là cái đầu bạn tiên. này á, có một cái thói quen đó là hay áp đặt lắm, hay áp đặt Nhã phải làm nhiều thứ mà giống như là Em không bị như vậy. đúng rồi. Nhưng mà hồi đó là vì đó là chàng trai đầu tiên gặp cho nên nghĩ là người ta nói gì cũng đúng. Người ta nói gì cũng đúng á, cho nên là Bây giờ thấy người ta sai chưa? ngay đâu tại quan thời điểm tâm đó mà. sai đó. Không, nhưng mà Phương nghĩ rằng liền là nếu mà quen, chẳng hạn như quen vài tháng cái chuyện đó thì có thể giận hờn chia tay được. Nhưng mà 2 năm thì Phương nghĩ chắc phải có một cái lý do nào đó. Dạ, cái vấn sâu đề xa. ở đây có nghĩa là Chán trước đây rồi. tất cả những gì bạn ấy nói Nhã đều 100% nghe. Thế đây là lần đầu tiên nên Nhã Lần phản đầu tiên ứng có là thể Nhã tha không thứ chứ. gọi. Mà em nghĩ Nhưng là mà do hết tình nhưng mà cảm đây á. nè, bây giờ vấn đề là tình cảm của Nhã nữa. Tại vì 2 năm cũng dài mà, tại vì sao Nhã cũng đồng ý cái giờ Nhã có người khác đúng không? Ủa anh
Chứ sao? Thì Phương nghĩ rằng là cái chuyện đó đúng là không phải là gà bông thiệt, gà ác, gà tre thì không biết. Nhưng mà hồi lúc mà ở trong trường á, gọi là mấy cái tình yêu tuổi học trò là hay có những cái lý do chia tay rất là lãng nhách. Phương có 2 người bạn thân, 2 người đó quen nhau. Cái bữa đó đi ăn bún bò. Sau khi ăn xong, để anh trả tiền cho. Không, em trả tiền cho. Không, anh trả tiền cho. Em nói anh trả tiền cho, tao nói tao trả tiền cho chứ không. Vậy luôn hả? Chia tay. Rồi bao lâu? Ngồi chia tay luôn đó. Cái câu chuyện gì kỳ vậy trời. Mà vui nhất là người ta chia tay mà tôi đứng tôi cười quá. Tại vì không tin được. Chia tay thiệt, chia tay luôn, không nhìn mặt nhau luôn á. Tại Mà sao chỉ kỳ vì vậy? là cái tô bún bò thôi. Dành trả tiền. Dành trả Mà tiền dành thôi. trả tiền nha. Dành được mất tiền mà cũng chia tay mà cũng dành được. Hoài hai đứa ghét luôn. Đúng là đến giờ đúng. vẫn còn cười kìa thấy không? Tình yêu mờ. Không, câu chuyện em mất cười mà. Phải công nhận rõ ràng là cái chuyện là tuổi học trò, tình yêu nó không có lãng mạn một xíu nào hết trơn, mà nó lãng xẹt không luôn á. Dạ. Có chứ, có tuổi học trò chứ. Em với bạn trai em sao nè? Kể đi. Chà, có cảm giác như mọi người hứng thú khi em kể em với bạn trai em. Nhưng mà xui là em có bạn gái thôi à. Thì chỉ là dẫn bạn đi xuống canteen ăn uống rồi vậy thôi. Rồi sao, có chia tay không? Có chứ, có chia tay chứ. Chia tay ở đâu? Thì đến lúc mà khi mà chuyển cấp thì chia tay. Tại sao? Cũng có một cái lý do nó cụ đau thể lòng rõ ràng. Hay mồi quá à. Rồi, thôi từ đây hồi mình sẽ biết câu chuyện của BMX sao. Bây giờ sẽ đến câu chuyện thứ 3. Quen nhau mà bạn trai luôn cảm thấy có lỗi với người yêu cũ. Bạn trai luôn cảm thấy có lỗi. Là câu Ôi, chuyện chuyện của của ai? mới chi. Lại là liên quan tới người cũ. Ai vậy? Ai là bạn thân của chị Hồ Ngọc Hà vậy? Không có thân. Chị, đây là câu chuyện của Phương. Ở bên cạnh nhau nhưng mà cái kiểu cũng vì một cái người cũ như vậy mà cứ dằn á, kiểu là vẫn đi bên mình, vẫn quan tâm mình, vẫn ghen với những người khác. Cho đến một ngày nọ là bực quá rồi, chịu không nổi nữa rồi. Phương còn nhớ là gây nhau, mỗi đứa mua 2 ly mì, ngồi trước cửa Sheraton. Bạn có hẹn với bạn. Trời ơi, Có uống trà tắc kế bên không vậy? Không, nó chưa có. Tức là bạn hay có hẹn với một người bạn. Phương bực quá là bởi vì Phương biết những cái thông tin về bạn gái cũ rất là lâu rồi. Nhưng mà tại vì mình nghĩ nếu mình nói thì nó kỳ. Thậm chí là nhiều khi đi ăn, trời ơi bạn ấy mới té gãy tay tội nghiệp lắm em. Rồi trời ơi bạn bị nhức đầu, giờ anh muốn thuốc. Cứ như vậy đó mình bị tra tấn. Mà thậm chí là đi chơi chung vui lắm lâu. Trời anh thương em quá à. Mà anh yêu bạn gái cũ của anh hơn. cái đầu tiên. Và cuối cùng Ông có tên gì vậy? Chú Duyên, im đi. Nói đi, khai đi. Im đi, lát nữa mình vô cho Câu anh sai. Cho anh bị cái gì vậy? Em biết là người đó đã quen người khác rồi và thẳng thắn luôn là như vậy. Thì bạn ấy cũng nói là thì anh biết là em rất là thương anh, rất là tốt với anh. Mà em càng tốt với anh, cái anh càng nghĩ là tại sao hồi xưa anh không đối xử được tốt với bạn gái cũ của anh như vậy. Tại cho em viết tại chỗ luôn đó chị, em không có tha cho đâu. Mi Sai mới nói gì vậy Mi Sai? Viết tại chỗ. Anh mới nghe cái từ gì mà em nghe im lặng em Mi Sai kêu Mai Phương, em em giết cái người kia luôn. sao Tại vậy? chỗ luôn, giết Viết tại chỗ luôn giết hả? tại chỗ luôn. Em ơi, viết thì luật pháp không cho đâu. Lấy ly mì đang nóng á, đập vô mặt á. Nói chuyện xong nó nguội luôn rồi. Vai trò của ly mì là gì chị? Cái đồ đáng sạc. Cái vai trò của ly mì chỉ là làm cảnh cho cái hình ảnh nó đẹp thôi mà thôi. Tự nhiên lúc đó nghĩ ủa sao ngu vậy ta, mình càng cố gắng cái người ta càng nghĩ là người ta phải với một khác, tức là mình sẽ càng nâng cấp độ thì người ta lại càng nâng cấp độ với người kia. Hết ly mì. Thế là 1 tháng sau bạn ấy đi nói là em đang ở đâu giờ anh buồn quá à. Bạn gái cũ ngày hôm nay đi lấy chồng. Thì mắc cái chân gì gọi cho tôi. Sau đó cái gọi điện cho Phương rủ đi uống nước. Cái Phương mới nói ủa vậy hả? Trời ơi tội nghiệp anh quá, anh đợi chút em gọi điện cho bạn trai em hỏi coi em đi uống nước với anh được không. Lúc đó là 12 giờ đêm rồi. Xong cái đơ hết mấy giây, cái Phương cũng gọi cho bạn trai Phương, anh ơi bây giờ ảnh rủ em đi uống nước được không? Cái bạn trai Phương cũng đơ, sao cũng được. Tại vì quán nước kế bên nhà bạn trai của Phương luôn. Đúng rồi, thông minh. Cái cuộc nói chuyện nó không đi đến đâu cả và Phương cũng không biết làm sao để về. Và có một ly sự mì. kiện xảy ra mà đi về. Đó là có một người biểu diễn con trăng đi ra, quơ. Người bạn của Phương thấy con trăng sợ quá hồn xỉu đi về. Wow, man đó. Oh man. Qua câu chuyện khác đi nè. 24 Tết, người thương tuyên bố đi lấy vợ. Đâu. Là đang yêu không? Đang thương phải không? Chưa Đang biết quen gì luôn hết. hả? Ai đâu biết đâu sao hỏi em. Em biết. Đây câu chuyện của ai?
Chào mừng mọi người đang đến với phim truyền hình dài tập Lâm Ly Bi Đát của Mi Xoa. Đây là câu chuyện của Mi Xoa. Nghe tập nào cũng ra cũng có chuyện để kể. Chúng ta hãy cùng nghe Mi Xoa nào. Nãy giờ mình nói chuyện chia tay mà mình cười quá trời cười. Em nghĩ là làm vô cái nét buồn của em đi nha. Vậy Linh em diễn buồn được chưa em? Dạ buồn. Thì ngày 24 Tết vừa rồi, tức là sau khi cúng vừa rồi mới đây luôn dạ hả? đúng rồi. Anh hỏi em là cái chữ người thương này là phải đang yêu không, thì em nói không phải yêu. Nếu mà yêu thì gọi là người yêu, người thương thì chỉ là nó là một cái mối quan hệ mập mờ gì đó không biết rõ. Nhưng mà là chị đừng em đang vô nét buồn chị. Thì đang đi chơi rất là vui. Thôi giờ anh đi lấy vợ đây. Khi em nghe câu đó em nói là trời, ông này em điên rồi. Ý là tưởng là bị nói sảng á. Cái em cũng mới nói lại là em cũng sắp đi lấy chồng rồi anh. Em thấy bình thường đó, em nghĩ là trời khùng điên ba trợn nói chuyện tào lao tầm xài không, phải không? Sao vẫn đi chơi bình thường. Xong tới 2 ngày sau em mới bắt đầu em mới là 2 ngày sau là tìm cưới tới nhà. xong 2 ngày sau em mới thấy rằng là tự nhiên bên kia không nhắn tin không trả lời gì với em nữa hết trơn á. Sao em nhắn tin bao nhiêu cũng không trả lời. Xong lúc em mới nói chết cha, hay là ông đi lấy vợ thiệt. Tại là tới 2 ngày sau em mới bắt đầu em thấy buồn. Thấy buồn cái em khóc lóc. Sao em nghĩ là thôi chết rồi, không lẽ là bây giờ cuộc đời mình nó giống như mấy cái bản, như là một bản tình ca buồn, giống như một bài bolero. Cái bài em rất là thích bài Sầu Tím Thiệp Hồng. Lúc quen nhau chưa nói một lời gì tỏ tình ta mến nhau. Không lẽ chị em thích cái bài đó mà giờ nó vận vô trong cuộc đời em hay sao? Xong khoảng được 3-4 ngày sau nữa em bắt đầu em tỉnh ngộ, em nói trời, bữa giờ ai bỏ bùa mình khóc quá trời khóc. Đi lấy vợ rồi thôi, mốt mình đi lấy chồng chứ có gì đâu. Thì cuối cùng chấm dứt luôn. Chứ mình việc gì phải buồn, cũng không cần việc gì mà phải níu kéo lại nữa. Em có một người bạn á, cũng trong trường hợp giống chị, làm nãy giờ em nghĩ tới nó. Là cũng lấy vợ hay lấy chồng 24 Tết luôn hả? Không có Tết, không phải Tết, nhưng mà bạn của em á là nó quen cái anh nó cũng lớn tuổi hơn rồi, cũng chững chạc lắm, có vẻ không đàng hoàng. Thì yêu thương nó vẻ thôi mà. Thì tự nhiên cái nó đang lướt Facebook á, xong rồi thấy cái hình cưới của người đó với một chị khác. Mai tôi biết lý do, tại vì bạn em nó còn quá nhỏ, thì mà gia đình của anh đó thì bố mẹ cũng lớn rồi, muốn lập gia đình mà cũng không biết thêm là lý do gì nữa hay không mà lại đi cưới vợ và kiểu như là bỏ bạn em. Cái lý do như vậy là bởi vì là người ta muốn kết thúc mối quan hệ nào đó. Trong khi là vẫn nói bạn em là anh thương em rất nhiều, anh yêu em rất nhiều, đi lấy vợ. Vậy cái cô vợ đó thì Em tin hả? Theo góc nhìn khách quan của anh đi, qua 2 vấn đề giữa câu chuyện của Mi Xoa và Gia Linh, thì chúng ta chia ra đơn giản hóa 2 vấn đề thôi. Một là nghiêm túc và 2 là không nghiêm túc của người đàn ông. Chính thì xác. không nghiêm túc sẽ thuộc về Gia Linh đi, câu chuyện của Gia Linh. Còn vấn đề nghiêm túc sẽ thuộc về Mi Xoa. Thì theo góc nhìn của anh nha, Mi Xoa chỉ cảm nhận người đó là người thương thôi, chưa phải là người yêu, chưa phải là người tiến đến một tương lai xa hơn, nên người ta cảm thấy em vô tư quá à. Anh chắc sẽ lấy vợ đó. Em lấy chồng đó. Tại vì em nghĩ cái người đó đang Em bị không có. vấn đề tinh thần. Sao em bị tinh thần giống ta luôn? Không phải đâu, em vô tư quá. Họ cảm thấy hụt hẫng, họ không có cảm thấy là Không, sự tại đồng. em không thấy được cái sự nghiêm túc từ cái lời nói. Nhưng nếu mà em thương người ta, yêu nha, yêu thật sự nha, đau lắm em. Mình sẽ có những cái phản ứng. Để mỗi người em sẽ đau quá khác cho nên em nhau. mới nói là em đi lấy chồng á anh. Bây giờ Chi nè, nếu mà Chi nghe cái tin Hỏi chi hoài. mà là đó Chứ không có nhiều kinh nghiệm, nhưng mà quay về câu chuyện của Misa hả? Hỏi chi ạ? Thì chị Tức là chị phản ứng dạ, sao? nếu mà đang uống nước á, em sẽ phải giải tỏa cái nỗi ức chế. ức chế lúc đó. Tại vì sao? Mình. Nếu em và người đó, nếu anh và tôi yêu nhau đàng hoàng mà anh nói với tôi câu đó, ủa là ý anh là sao? Rõ ràng là cả một quá trình nếu có yêu nhau là anh lừa đảo, anh dối gạt, anh lợi dụng tình cảm của tôi, thì lúc đó hất một ly nước là còn nhẹ. Chị nói thiệt. Tại vì anh có quyền gì mà anh, một cái mối quan hệ giữa tôi và anh đang xây dựng, mà anh có quyền ập vào mặt tôi một cái tin tức như thế? Anh coi tôi là cái gì? Nên là sẽ không bao giờ có chuyện đó với Chi. Dạ, Phương Linh sẽ phản ứng ra sao nè? Mỗi người một cá tính nè. Phương Linh. Đúng không? Không, Đúng em không? phải kiểu khóc lóc vậy đâu. Là Tính chứ thì không có sao? vậy. Thì người ta lấy vợ thì thôi chứ sao. Nói, ok vậy anh đi lấy vợ đi. Có nghĩa là người ta không có trân trọng mình, người ta cũng không coi mình quan trọng và cũng không coi mình đặc biệt, cho nên người ta mới đưa ra được quyết định đó. Thì không dành cho nhau thì không việc gì phải níu kéo cả. Ok, bye. Em sao em? Nếu như em mà nghe tin người yêu mình đi lấy vợ thì em phản ứng như thế nào? Thì em sẽ kiểu là ủa gì kỳ vậy, nhưng mà trong bụng á, nó nói trong bụng. Chung bụng không?
Không, rõ ràng đây là một cái trường hợp khó, ba. nhưng mà biết đâu người ta nói là ta đi lấy vợ, nhưng mà người đó là em thì sao? Thì cũng là một cái nét trong bụng luôn. Em sẽ nói là đã quá vậy. Rồi, thật ra nói với đây là một cái chuyện khó, thì như nói là chúng ta phải sâu chuỗi lại coi là trước đó mối quan hệ của chúng ta như thế nào. Nhưng mà như Chi khuyên là dĩ nhiên đừng có bao giờ để mình vào một cái thế là ở trong cái mối quan hệ mập mờ. Cái chuyện nó rất là khó dành cho người phụ nữ, bởi vì đàn ông á, họ có như thế nào chăng nữa thì họ cũng chả có vấn đề gì cả, đúng không? Nhưng mà em á, em phải rõ ràng với anh đi. Rồi câu chuyện tiếp theo. Một buổi sáng đẹp trời nhận tin nhắn anh không xứng với em, mong em tìm được người tốt hơn. Có. Dạ vâng, thưa quý vị, đây là lý do của 1000 thằng đàn ông khi chia tay. Chính xác, em cũng đang định nói. Ai là người có câu chuyện này? Em ạ. Xin chào mọi người, em là Ly Kim Cương. Và đây là câu chuyện của em. Thật ra là em với cả bạn này thì chỉ là làm người yêu trong khoảng 1-2 tháng. Tức là tình yêu lúc đấy vẫn còn đang kiểu rất là mặn nồng ấy. Thì là em nhận được tin là bạn ấy phải đi du học, em đã rất là buồn rồi. Thì là khi bạn đi du học rồi em vẫn cố gắng giữ liên lạc với nhau, mọi thứ vẫn đang rất là bình thường. Thì tự nhiên một buổi sáng đẹp trời đấy, vì cái tiếng tin nhắn đấy cho nên làm em thức dậy, và lúc đấy em đã hơi cộc rồi. Sau lúc mà mở tin nhắn ra lại thấy một cái tin nhắn dài ngoằng là của người đấy gửi cho mình, là rất là dài, là kiểu anh xin lỗi vì là anh không muốn em phải chờ đợi quá lâu, tại vì bạn đi du học, em sẽ tìm được người khác kiểu tốt hơn, xứng đáng với em hơn. Anh xin lỗi rất nhiều. Và em chỉ lướt đến cái đoạn mà anh không xứng đáng với em gì đấy thì em đã em đã điên lắm rồi. Tại vì là lúc đấy em mới sáng sớm rồi, đang kiểu mắt mũi còn chưa mở mà đã phải nhận một cái tin, thế là em cực kỳ em bực mình. Em cũng không nghĩ là tại sao người ta nói chia tay mình, lúc đấy em chỉ nghĩ là bực quá, bây giờ mình phải làm gì bây giờ. Em chỉ nhắn nhanh lại một tin anh biến đi. Xong rồi là em xóa hết tất cả những cái thứ mà liên quan đến người đấy. Tại vì lúc đấy đang tức, em lên Facebook, em vào Facebook của người đấy để em tìm hiểu xem. Lúc đấy em mới bắt đầu nghĩ là tại sao người này lại nói chia tay mình nhỉ. Thì em mới để ý là người đấy rất là hay vào Facebook của một bạn khác, rất là hay like, tức là bất cứ cái ảnh nào và bất cứ một cái status nào của bạn ấy, người đấy cũng like hoặc là vào comment. Lúc đấy thì em mới bảo hay là có gì đấy với bạn đấy. Và mãi về sau thì em mới biết là hai người đấy bắt đầu yêu nhau thật rồi ấy. Thì em mới lúc đấy em tức lắm, nhưng mà cái mối quan hệ đấy ấy, thì nó cũng không được lâu. Và về sau thì hai người đấy cũng chia tay. Lúc đấy em hả dạ, đúng rồi, chia tay mình như thế không thể nào kiếm được người khác tốt hơn đâu. Lúc đấy em rất hả dạ. Rồi bây giờ các bạn trai nè, các bạn trai tại sao là lúc nào là các bạn nam cũng đưa ra cái lý do như vậy? Em cảm nhận như nào về một người đàn ông luôn sử dụng cái lý do này để nói lời chia tay? Trong đó có em. Người đàn ông đó như thế nào? Hả? Em đã từng nói câu này rồi đúng không? Chị Hy, Từ từ nghe các bạn nam tâm sự, các bạn nam nè. Người đàn ông dùng cái từ không xứng đáng thì chắc cái người đó đã bỏ cuộc rồi. Đó, chán nản người ta đang... Đó thì sẽ có cái cách đó để là cái cớ dễ nhất á. Nhưng mà bên kia ba anh đã bao giờ làm thế với người yêu mình chưa? Có, rõ ràng Hoàng Trời sẽ ơi! thừa nhận là Oh có. my God. Mình chỉ nghĩ mình chưa có công việc ăn việc làm, chưa có gì hết. Chính xác. Mình lại nói ra cái câu đó. Nhưng mà bây giờ cảm nhận lại thấy xấu hổ lắm. Bởi vì người đàn ông nào mà thật sự yêu thương người nửa kia của mình mà không chăm lo được mà lại lấy lý do này để chia tay thì người đàn ông đó hèn, không đủ tự tin vào bản thân. Nhưng có một trường hợp là sử dụng đúng cái hoàn cảnh này, chẳng qua họ đang ngoại tình mà thôi, mà kiếm một cái cớ để lấp liếm đi cái tội ác của mình. Như vậy là càng không đúng. Không Đúng xứng vậy. đáng là khi người đó cảm thấy là mình không lo được cho người kia thì mới gọi là sự xứng đáng. Còn nếu đã ngoại tình thì đó mới là cái cớ chứ. Không, đó là hai lý do khác nhau. Hai lý do khác Hai nhau. lý do khác nhau hoàn toàn. Mà Một đang nói cái hai là lý do người ta khác đang nhau. Nếu thực sự yêu thì cỡ nào cũng phải làm cho tới à. Mà Chứ tự không dưng phải vậy em mới lý sực do. nhớ ra là không chỉ con trai đâu nha, mà em cũng có nói câu này với những cái người có tiếp tục nữa. Kim Nhã. Hả? Nếu mà trước đây á, thì mỗi lần mà chia tay thì Nhã hay quằn quại đau khổ tìm lý do tại sao lắm. Nhưng mà tới thời điểm này thì Nhã thấy là chia tay thì đơn giản là hết yêu thôi. Đúng rồi. Dù là trai hay gái thì là hết yêu, là rồi, chia tay hết thôi, yêu, chứ chả hết có lý cảm do xúc. nào cả. Đúng rồi. Thực ra là ngày xưa thì ai cũng hay là thôi ráng kiếm cái lý do gì đó đi. Mà cái lý do tốt nhất là gì? Bây giờ các bạn nam mình phải hạ mình xuống, mình nói rằng là anh không có xứng đáng với em bằng người ta đâu. Nhưng mà cái đó là cái trường hợp mà giống như anh Hoàng nói là cái trường hợp ngoại tình thôi. Còn có một cái trường hợp nữa mà cái này là mình Làm cũng diễn phải thừa viên nha, nhận đừng là làm MC nữa. các bạn nam mình bị thiếu tự tin cho bản thân mình. Mình không biết làm thế nào để mình có thể lo được cho người ta cả. Cho nên là kiểu là mình thôi, vậy thôi mình buông luôn đi cho rồi. Em thấy là nếu như mà cảm thấy đủ yêu hay thương người đó thì cố gắng để mà xứng đáng, chứ không phải là nói câu là anh không xứng đáng. Là bỏ luôn. Nhưng mà cái đó nó phải tùy thuộc vào người phụ nữ. Em hiểu không? Người phụ nữ phải rất là tinh tế trong cái việc này. Chứ nếu như người phụ nữ mà cứ là hồi xưa em vậy đó, hoặc là em thích cái này kia. Người đàn ông có thể gồng mình lên trong một cái đoạn nào đó thôi, chứ không thể gồng mình lâu được.
Câu chuyện tiếp theo, ngủ dậy sau một đêm tự nhiên hết muốn quen. Ngủ dậy sau một đêm là một đêm ở cạnh nhau hay là một đêm lẻ loi một mình? Nguy lắm. Của ai đúng không? Anh bảo bớt suy diễn nè. Không, cảm giác nó khác lắm em. Tự nhiên đang ngủ ở hai nhà khác nhau nó khác. Còn tự nhiên đang ở chung cạnh nhau mở mắt ra, ôi mình chia tay. Bây giờ mới chào. Phương Linh nói trước là đây là cái thời còn trẻ bồng bột. Dạ. Em không biết mọi người có đâu mà vào trường hợp này bao giờ chưa. Tự nhiên em đi ngủ thì sáng hôm sau lúc mà dậy thì em cảm giác là không có muốn quen nữa. Không phải em cho em ghét hay gì đó, tự nhiên cảm giác là mình muốn được một mình. Là em hả? Mình không muốn có đôi có cặp gì hết. Có ai tác động gì em không? Em có gặp chuyện Không gì có không? tác động gì hết luôn. Ăn trúng cái gì không? Đó là một cái là không giải thích được. Kỳ. Vừa mới đi chơi luôn á, vừa mới đi chơi xong rồi tối về ngủ dậy thì sáng hôm sau nó bị cảm giác vậy luôn. Đó là một cảm giác rất là khó tả. Rồi Thì em lúc đó người con trai đó phản ứng như thế nào? sáng dậy á, thì em cảm giác là em không có muốn quen, không có muốn có bạn trai. Đau à, có đó đau à, không biết tại sao luôn á. Cái thời gian đó mình gặp nhau thường xuyên, mình liên lạc thường xuyên, cái mức á nó dồn dập quá, nhiều khi mình cảm giác là mình không có không gian riêng. Em nghĩ là tự nhiên bản thân của mình, tiềm thức của mình nó mong muốn, nó cần phải được một cái sự riêng tư nào đó một mình, cho nên nó mới dẫn đến cái tình trạng như vậy. Tại sao con gái có thể đối xử với con trai vậy được? Không phải muốn đối xử vậy. Mình nói thẳng luôn, còn có những người họ im lặng để họ qua cái thời gian đó chứ họ cũng không chia tay. Cảm giác bị bứt rứt cũng có nghĩa cảm giác như vậy. Tại vẫn nói yêu thương rồi vẫn nói là vui lắm, em đang vui lắm, em rất muốn quen. Thì giống như em đang nói dối và em không thể nào nói dối người đó được. Em muốn tâm sự là thì cái người đó cảm giác giống như là chắc là mình có một cái lý do nào đó khác, mình đã thích ai khác rồi, mình thay đổi tình cảm gì đó rồi cho nên mới vậy. Cho nên là thành ra là lục đục và dẫn đến sự chia tay thật luôn. Rồi bây giờ tôi hỏi các bạn nữ này, ai cảm thấy câu chuyện này nó hợp lý? Dạ hợp lý. Giơ tay. Còn phần còn lại thì thấy như thế nào? Thật ra là trai gái thì cũng hay có cảm xúc đó lắm. Đúng rồi. Sau này á em cũng có gặp trường hợp cũng đó có. nhưng mà em biết kiềm chế bản thân rồi. Đó Em không? kiềm chế cho nó quá Bằng cách cơn. nào? Đúng rồi, thực ra Cái... xong rồi em phải tự đi hâm nóng cái tình cảm luôn. Tự cho mình một cái động lực. Sau đó thì em nghĩ là duyên chưa dứt, cho nên là vẫn quay lại cùng với nhau, nhưng mà phải qua một cái thời gian đó qua được cái cơn thay đổi tâm lý, tâm sinh lý phụ nữ vậy đó. Đó. Nhưng sao cũng hay bị giống như vậy. Thì cả hai cảm giác như là không thiếu nhau được cho nên quay lại. Quá đáng lắm luôn á. Tự nhiên ăn uống đã đời no say, sáng ngày hôm sau thôi em hết đói rồi. Nói gì kỳ vậy, đâu có được. Bây giờ GA nói GA cũng từng rơi vô trường hợp đó là như thế nào? Nhưng mà kiểu của em là không tới mức mà muốn chia tay, em chỉ muốn một mình thôi. Thì sẽ nói thẳng là anh muốn một mình trong khoảng thời gian ngắn đó. Sau đó thời gian ngắn sẽ nói chuyện lại. Mình cũng vô lý nữa, tôi không có chấp nhận chuyện đó bao giờ trong đời tôi. Là bạn của em bị cái cảm giác là không chấp nhận như anh Bảo vậy nè. Không, em phải nói đọc cái rõ cái lý do cho người ta biết là tại sao tự nhiên đang yên đang lành tự nhiên cái đụng đó, cái giống em như biết. là anh GA nói đó. Có thể trong mối quan hệ đó nó lâu dài gian. quá đi, phải có một khoảng thời gian mình bị chán nhưng mà Thì bạn nó không tới không mức có muốn tin. chia tay. Bạn nó không chịu. Đó là cái tín hiệu của chủ nghĩa độc thân của thời gian tuổi trẻ. Và bên cạnh đó là dấu hiệu nhẹ của việc trầm cảm. Bởi vì có rất nhiều bạn trẻ như vậy, họ thích được một cái không gian riêng một mình, đừng ai đả động đến thế giới này của tôi hết. Và đã bơ rất hiểu những trường hợp đó, ai cũng đã từng trải qua cảm giác đó rồi mà. Tự nhiên tất cả mọi thứ thay đổi một cái bạch 100%, 180 độ thay đổi hoàn toàn luôn. Như là đỡ ngày hôm nay với ngày hôm sau, có nhiều người trong một ngày thay đổi á. Tức là lúc sáng dậy, lúc chiều dậy, lúc tối khác, cứ kiểu như vậy đó. Không có rồi, nắng mưa thất thường mình không nói rồi. Nên thôi Linh à, em nên sinh con đẻ cái đi, em sẽ trưởng thành hơn nha. Khó quá ha. Người ta trưởng thành rồi. Chắc chưa? Qua thời gian Em đó nghĩ rồi. em trong mối quan hệ mình bị ngợp cái sự yêu thương dữ quá, nó quá nhiều á. Bị ngợp sự yêu thương dữ quá. Đây không, cái chuyện mà ngợp sự yêu thương là anh chứng kiến, anh có câu chuyện luôn. Đúng không anh? Anh là một cái dạng mà khi anh bắt đầu một cái mối tình nào á là anh dữ dội lắm. Đó. Anh dành hết tất cả những gì có thể anh có trong mối tình đó. Xong anh từng nghe những câu như thế này đó. Sau 3 ngày đi với nhau xong, anh ơi, em biết là anh Mình nghĩ thương xíu em đi. đó, nhưng mà tại vì bây giờ em còn ham chơi quá, em muốn chơi quá. Cho nên là Không, Xong đúng rồi, là- khi mà yêu nhau mà khi còn trẻ quá tôi cho ấy, đi chơi luôn. Không, nhưng mà cái này em nghĩ là mình cũng phải biết cách dung hòa, ví dụ như là thôi đúng thì rồi. mình cũng không có đừng kiểu sáng gặp mặt rồi chiều gặp mặt rồi tối gặp mặt rồi nhắn tin em Chơi ăn gì game chưa cũng có em. giờ giấc đúng không? Thì đúng rồi đó. Thế đó là một minh chứng sống cho cái chuyện là rất là hạnh phúc trong tình yêu. Đó là khách mời của chúng ta, anh Hoàng Rapper. Thế thì bây giờ anh có thể chia sẻ một kinh nghiệm nào đó để mà có thể là giữ lửa trong cái chuyện yêu nhau
và đến với nhau. Lên anh. Tỏa sáng đi anh. Đương nhiên em. Hầm nóng là phải lên chứ em. Đúng rồi, lên đi anh. Lên làm sao hầm nóng em ơi. Ok em ơi. Cái đó là sự đồng cảm của cả hai. Thật sự lấy chồng nghệ sĩ á, khổ lắm. Phải suy nghĩ rồi ghen tuông đủ điều hết. Quan trọng là người đàn ông có chứng minh được cái niềm tin đó của mình trong mắt phụ nữ hay không. Và bên cạnh đó là phải san sẻ từ chuyện lớn đến chuyện nhỏ. Và Hoàng Rapper đều mong muốn là bất cứ những lúc nào mình rảnh á là mình đi rửa chén, mình đi giặt đồ, mình làm phụ việc nhà giá. Em thì ba người bạn gái em là đều là ba người trong nghề hết. Quen lúc ba cô hả? Không, quen mỗi người 2 năm đó, ba người. Tại vì đa phần làm việc ở trong môi trường nghệ thuật thì phải tiếp cận những người làm nghệ thuật á. Em nghĩ là Như là chấp nhận đúng không? Chấp nhận Thực ra là tùy. sẵn sàng thôi, bắn thôi. Chả ai mà muốn chia tay trong tình yêu cả. Vậy thì làm thế nào để chúng ta không phải đi tới cái đoạn đó? Chúng ta phải biết, thứ nhất là rõ ràng trong mối quan hệ của mình. Chúng ta phải biết trân trọng những mối quan hệ của mình, có trách nhiệm với mối quan hệ của mình. Bởi vì nếu chúng ta không có trách nhiệm và không có trân trọng thì chúng ta chắc chắn là chúng ta sẽ không bao giờ nghĩ rằng cái điều đó thật sự quan trọng với chúng ta cả. Và nếu như không quan trọng thì kiểu gì cái chuyện cũng sẽ kết thúc. Thì thôi, chúng ta hãy cứ tiếp tục làm những gì đẹp nhất để cho tình yêu của mình. Và chúc cho tất cả các khách mời cũng như quý vị khán giả ai cũng sẽ có một tình yêu thật đẹp. Cảm ơn Hoàng Rapper rất nhiều về những cái chia sẻ của anh, và hy vọng rằng là anh với lại gia đình nhỏ của mình lúc nào cũng hạnh phúc và tràn ngập tiếng cười nha. Cảm ơn quý vị rất nhiều và xin hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ quen thuộc của chương trình, đó chính là 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.